Ukraine và Nga tố nhau pháo kích khổng lồ ở Donetsk. Nga báo cáo bắn hạ UAV Ukraine tấn công cảng Sevastopol. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine nêu ra 4 kẻ thù của kho tên lửa Nga. Các nhà lập pháp Mỹ hối thúc Lầu Năm Góc viện trợ UAV đại bàng xám cho Kiev. Đặc vụ Ukraine đột kích nhà thờ ngàn năm ở Kiev làm nhiệm vụ phản gián. Ukraine lập hàng ngàn trung tâm bất khả chế bại khi Nga oanh kích ồ ạt các cơ sở năng lượng. Tin tức khác, tuyết dày 2 mét bao phủ nhiều nơi ở bang New York. Các núi lửa ở bán đảo Kamchatka có thể sắp phun trào dữ dội. Cổ động viên Mexico và Ba Lan tràn trề hy vọng sau thất bại gây sốc của Argentina. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng. Thưa quý vị, theo CNN và TASS đưa tin, vừa qua Kiev và Moscow đều cáo buộc nhau đã tiến hành các màn bắn pháo khổng lồ nhằm vào nơi tiền phương thuộc Donetsk, miền đông Ukraine. CNN dẫn lời một quan chức địa phương của Ukraine cho biết giao tranh bùng nổ ác liệt ở Donetsk trong ngày 22 tháng 11, khi Nga tiến hành trận pháo kích khổng lồ nhằm vào các thị trấn và làng mạc gần nơi tiền phương miền đông. Thị trấn Avdiivka hứng chịu một trận mưa đạn pháo ồ ạt của Nga. Ông Pavlo Kirilenko, người đứng đầu cơ quan quân sự của Ukraine ở tỉnh Donetsk cho biết. Ông nói, Avdiivka đang hứng hỏa lực mạnh nhất của Nga theo hướng Donetsk. Các trận pháo đã dội xuống từ đêm tới sáng, bao gồm ở trung tâm thành phố. Theo thông tin ban đầu, hiện chưa ghi nhận thương vong. Avdiivka cách mặt trận giao chiến chỉ vài cây số, nhưng suốt 9 tháng qua vẫn nằm trong quyền kiểm soát của Ukraine. Ông Kirilenko cho biết thêm, hai khu vực chiến lược khác thuộc thành phố Liman, tỉnh Donetsk cũng bị Nga pháo kích. Quân đội Ukraine nhận định họ đang phải chống đỡ đợt bắn pháo kéo dài của Nga ở tỉnh Donetsk. Tổng tham mưu trưởng quân đội Ukraine ngày 22 tháng 11 nói rằng quân địch không ngừng pháo kích vào các vị trí đóng quân và khu định cư của Ukraine ở gần dưới tuyến. Nỗ lực tiến công của Nga đang tập trung vào hai hướng Bakhmut và Avdiivka. Trong khi đó, hãng TASS dẫn lời Trung tá Andrei Bayevsky, một chỉ huy của Cộng hòa Nhân dân Donetsk DPR tự xưng, ngày 22 tháng 11 cáo buộc quân đội Ukraine đã pháo kích ác liệt vào các khu định cư ở Donetsk, khiến nhiều ngôi nhà bị tàn phá. Cụ thể, phát biểu trên đài Channel One của Nga, ông Bayevsky nói rằng, khi Liên quân Nga và DPR tiến công ở gần Donetsk, các nơi Golovka và Yasinovataya đã bị quân địch tấn công dữ dội nhất. Thành phố thủ phủ Donetsk cũng bị Ukraine pháo kích thường xuyên. Hiện báo cáo của các bên về tình hình giao tranh chưa thể kiểm chứng. Thành phố cảng Sevastopol thuộc Crimea, bán đảo Nga sáp nhập năm 2014, tiếp tục bị tấn công bằng máy bay không người lái. Đáp lại, Nga đã kích hoạt hệ thống phòng không để chặn đứng các vũ khí này, TASS dẫn lời thị trưởng Sevastopol cho biết. Thị trưởng thành phố ông Mikhail Razvodhayev nói rằng 2 máy bay không người lái đã bị bắn hạ, lực lượng không quân và các đơn vị khác đều đang sẵn sàng chiến đấu. Không có cơ sở hạ tầng dân sự nào bị tấn công, quan chức Nga viết trên Telegram. Thị trưởng của Sevastopol nói thêm, quân Nga đã nhiều lần bắn hạ thiết bị không người lái vào ngày 1 và ngày 8 tháng 11. Trước đó, hạm đội Biển Đen đóng tại thành phố này đã chặn đứng đòn tấn công ồ ạt của Ukraine, sử dụng phối hợp nhiều tàu và máy bay không người lái vào hôm 29 tháng 10. Mặc dù Nga khăng khăng nói rằng đã vô hiệu hóa hoàn toàn thiết bị của Ukraine, báo Anh The Guardian từng công bố video cho thấy một tàu chiến của Nga bị hư hại trong vụ tấn công ở Sevastopol. Phía Kiev không công khai xác nhận hay phủ nhận trách nhiệm trong vụ việc. Thưa quý vị, theo Newsweek, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov ngày 22 tháng 11 nhận định kho dự trữ vũ khí của Nga đang vơi dần. Ông còn điểm danh 4 kẻ thù đối với kho tên lửa của Nga. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine viết trên Twitter rằng 4 kẻ thù đối với kho dự trữ tên lửa Nga bao gồm 1. Lực lượng phòng không xuất sắc của Ukraine, 2. Các đơn vị tên lửa kém cỏi của Nga, 3. Sự trừng phạt và 4. Thời gian. Hãy phi quân sự hóa Nga để chúng ta có thể sống trong hòa bình, ông Reznikov viết tiếp trên Twitter. Theo số liệu của phía Ukraine, tính đến ngày 18 tháng 11, quân Nga còn lại gần 8.500 tên lửa,
trong số gần 11.300 tên lửa mà họ sở hữu trước khi xung đột bùng nổ. Báo cáo của phía Ukraine còn ước tính rằng Nga đã sử dụng 80% tên lửa hiện đại. Ngoài ra, Moscow có lẽ chỉ còn dự trữ 120 tên lửa Iskander. Theo Newsweek, các quan chức quốc phòng Anh cũng đánh giá Nga đang gặp vấn đề về nguồn cung vũ khí. Bộ Quốc phòng Anh ngày 3 tháng 11 cho rằng, tính đến giữa tháng 10, lực lượng Nga đã mất trung bình hơn 40 xe bọc thép mỗi ngày, tương đương với số thiết bị của một tiểu đoàn. Hiện các số liệu nói trên chưa thể kiểm chứng, phía Nga chưa đưa ra bình luận. Gần đây, Bộ Quốc phòng Nga vẫn liên tục báo cáo sử dụng vũ khí tầm xa chính xác để oanh kích các cơ sở quân sự và năng lượng ở Ukraine. Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Quốc gia Nga Dmitry Medvedev từng đưa ra thông điệp, bất kỳ ai chờ đợi Nga cạn kiệt vũ khí chỉ là phí công vô ích, vì Moscow có đủ nguồn dự trữ và có khả năng sản xuất bổ sung những khí tài cần thiết. Thưa quý vị, một nhóm 16 thượng nghị sĩ từ lưỡng đảng Mỹ vừa yêu cầu chính quyền Tổng thống Joe Biden nên cân nhắc gửi máy bay không người lái đại bàng xám đầy uy lực cho Ukraine để chống lại quân Nga, tờ Al Jazeera đưa tin. Chính quyền Tổng thống Joe Biden đến nay đã từ chối lời thỉnh cầu của Kiev về hỗ trợ máy bay không người lái UAV đại bàng xám. Đây là UAV có thể bay ở độ cao tối đa 8.800 m và hoạt động trong hơn 24 giờ, mang theo 4 tên lửa Hellfire R9X. Chúng cũng có tầm bắn lên tới 4.600 km thông qua liên lạc vệ tinh, có khả năng cho phép Ukraine tấn công các mục tiêu sâu bên trong lãnh thổ Nga. Chính phủ Mỹ từng cho rằng loại viện trợ quân sự này có thể khiến Nga nghĩ rằng Washington đang cung cấp vũ khí đủ sức tấn công các vị trí bên trong lãnh thổ của Moscow. Giới chức Mỹ cũng lo ngại Nga có thể tiếp cận với công nghệ tiên tiến của loại UAV này nếu một chiếc bị bắn hạ. Tuy nhiên, trong bối cảnh Nga bị cáo buộc tăng cường sử dụng UAV cảm tử để tấn công các cơ sở năng lượng trên khắp Ukraine, phía Kiev đã không ngừng thúc giục Mỹ cung cấp UAV uy lực để giúp họ giành lợi thế trong xung đột. Trong một lá thư, 16 thượng nghị sĩ Mỹ đã yêu cầu Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin trước ngày 30 tháng 11 phải giải thích tại sao Lầu Năm Góc nghĩ rằng UAV đại bàng xám là không phù hợp để viện trợ cho Ukraine. Hiện Lầu Năm Góc và Bộ Quốc phòng Nga chưa bình luận về động thái mới của các nhà lập pháp Mỹ. Mặt khác, theo tờ Al Jazeera, Mỹ đang tiếp tục thúc đẩy viện trợ cho Ukraine. Một gói viện trợ kinh tế trị giá 4,5 tỷ đô la dự kiến sẽ được công bố trong vài tuần tới. Gói này hướng tới mục tiêu tăng ổn định kinh tế và hỗ trợ các dịch vụ cốt lõi của chính phủ Ukraine, Bộ trưởng Ngân khố Mỹ Janet Yellen cho biết. Theo Reuters, trong động thái đáng chú ý ở Kiev ngày 22 tháng 11, Cục An ninh Ukraine SBU thông báo các đặc vụ và cảnh sát đã đột kích vào một nhà thờ chính thống giáo hơn 1.000 năm tuổi, nằm ngay giữa lòng thủ đô để thực hiện nhiệm vụ phản gián. Khu vực nhà thờ Kiev Petrus Lavra bị đột kích vào ngày 22 tháng 11 là một di sản văn hóa của Ukraine và là trụ sở của một nhánh nhà thờ chính thống giáo ở Ukraine do Nga hậu thuẫn, được gọi là Tòa Thượng phụ Moscow. Thông báo của Cục An ninh Ukraine SBU có đoạn viết, các biện pháp đang được tiến hành trong công việc mang tính hệ thống của SBU để chống lại các hoạt động phá hoại của lực lượng đặc nhiệm Nga tại Ukraine. SBU nói thêm, vụ lục soát nhằm ngăn cản các tu viện bị lợi dụng như trung tâm của thế giới Nga. Đồng thời, cơ quan an ninh Ukraine cũng điều tra nghi vấn rằng nhà thờ ở Kiev là chỗ cư ngụ của nhiều nhóm trinh sát phá hoại nước ngoài, cũng như là nơi cất trữ vũ khí. SBU không tiết lộ về kết quả vụ đột kích. Tòa Thượng phụ Moscow hiện chưa bình luận, Reuters cho hay. Tổng thống Ukraine Zelensky ngày 22 tháng 11 cho biết chính phủ đang thiết lập hàng ngàn trung tâm bất khả chiến bại trên khắp đất nước. Đây là nơi cung cấp dịch vụ thiết yếu cho người dân, đề phòng trường hợp Nga oanh kích và làm sụp đổ hoàn toàn hệ thống điện trong mùa đông. Reuters cho hay, Tổng thống Zelensky khẳng định hàng ngàn trung tâm bất khả chiến bại trên cả nước sẽ cung cấp điện, nước, sưởi ấm, dịch vụ Internet, kết nối di động và thuốc men cho người dân. Chúng hoạt động miễn phí suốt 24/7. Thông báo của ông Zelensky đưa ra sau khi Nga tăng cường oanh kích các cơ sở năng lượng, có lúc khiến 10 triệu người Ukraine mất điện tạm thời. Nhà vận hành lưới điện quốc gia Ukraine hôm 22 tháng 11 cho biết tình hình vô cùng bi đát, thiệt hại rất khủng khiếp. Tổng thống Zelensky đêm 22 tháng 11 nói rằng nếu vụ oanh kích khổng lồ của Nga diễn ra một lần nữa, khắp nơi có thể bị mất điện trong nhiều giờ. Lúc đó, toàn bộ trung tâm bất khả chiến bại sẽ được kích hoạt. Chúng ta phải chuẩn bị cho mọi tình huống, ông Zelensky nói thêm. Nhà lãnh đạo khẳng định hơn 4.000 trung tâm đã được thiết lập và nhiều nơi khác đang được lên kế hoạch xây dựng.
Tổng thống Zelensky và các quan chức cũng liên tục kêu gọi người dân tiết kiệm điện. Tôi chắc chắn rằng chúng ta có thể giúp đỡ lẫn nhau để cùng nhau vượt qua mùa đông này, ông nói. Giới chức Ukraine cũng thiết lập các trung tâm dịch vụ khẩn cấp ở thành phố Kherson, nơi Nga thông báo hoàn tất rút quân từ ngày 11 tháng 11. Theo Reuters, đông đảo người dân đã đến tòa nhà trung tâm thành phố để sạc pin thiết bị di động. Nga tiến hành các đợt oanh kích khổng lồ vào cơ sở năng lượng của Ukraine từ ngày 15 tháng 11. Bình luận về đợt tấn công này, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nhấn mạnh, các cơ sở hạ tầng được đề cập đều liên quan trực tiếp hoặc gián tiếp đến tiềm năng quân sự của Ukraine. Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba ngày 22 tháng 11 kêu gọi các đồng minh của Kiev nên đặc biệt chú ý các biện pháp trừng phạt mà có thể làm chậm và ngăn cản ngành công nghiệp tên lửa của Nga. Khả năng sản xuất tên lửa mới của Nga phải bị ngăn chặn. Như vậy, họ sẽ không có thêm nguồn lực để phá hủy các thành phố Ukraine, để tấn công hệ thống năng lượng và người dân Ukraine. Reuters trích lời Ngoại trưởng Kuleba nói trong một cuộc họp báo trực tuyến. Ông cho rằng việc Nga tấn công cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine đã gây ra những điều kiện sống không thể chịu đựng nổi đối với người dân. Hàng triệu người Ukraine, bao gồm cả ở thủ đô Kiev, có thể bị cắt điện ít nhất cho đến cuối tháng 3 do các cuộc tấn công tên lửa. Về phía Nga, hãng thông tấn nhà nước TASS dẫn lời phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov vào tuần trước cho biết, các cuộc tấn công của Moscow nhằm vào cơ sở hạ tầng năng lượng là hậu quả của việc Kiev không sẵn sàng cho đàm phán. Hãng tin Reuters dẫn lời Thủ tướng Olaf Scholz hôm 22 tháng 11 cho biết, Đức sẽ không tiếp tục phạm sai lầm phụ thuộc vào nguồn cung khí đốt từ Nga thêm lần nào nữa. Phát biểu tại một hội nghị kinh tế ở thủ đô Berlin của Đức, Thủ tướng Scholz nói rằng Đức đã phạm sai lầm khi phụ thuộc quá nhiều vào một nhà cung cấp. Sau nhiều cuộc thảo luận với các lãnh đạo ngành công nghiệp Đức, tôi cam kết chúng ta sẽ không bao giờ lặp lại điều này trong tương lai. Đức đã thực hiện đa dạng hóa kinh tế từ lâu và chính phủ sẽ tiếp tục đồng hành cùng chính sách này về mặt chính trị, Thủ tướng Scholz nói thêm. Chuyển sang các tin tức khác. Thưa quý vị, từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 11, nhiều hạt ở bang New York đã đón đợt tuyết rơi dày đến 2 mét. Hình ảnh quay ở trung tâm thành phố Buffalo ngày 21 tháng 11 cho thấy tuyết đã phủ trắng xóa mọi nẻo đường. Dịch vụ Thời tiết Quốc gia Mỹ đã ghi nhận đợt tuyết rơi kỷ lục ở một số phần của hạt Erie. Thêm một trận mưa tuyết được dự báo sẽ trút xuống phía đông nam hồ Ontario trong ngày 22 tháng 11 theo giờ địa phương. Thống đốc bang New York, bà Kathy Hochul đã ban bố tình trạng khẩn cấp liên quan đến thời tiết từ ngày 17 tháng 11 và yêu cầu huy động các nguồn lực khẩn cấp của bang để ứng phó. Theo Reuters, các nhà khoa học ngày 22 tháng 11 cho biết núi lửa Shivelyuh ở bán đảo Kamchatka, miền viễn đông của Nga, có thể sắp bước vào đợt phun trào lớn đầu tiên sau 15 năm. Kamchatka là nơi có 29 ngọn núi lửa đang hoạt động do là một phần vành đai lửa Thái Bình Dương, nơi có hoạt động địa chất mạnh mẽ, dễ xảy ra các vụ phun trào núi lửa và động đất. Hầu hết các núi lửa của bán đảo Kamchatka được bao quanh bởi rừng và lãnh nguyên, với dân cư thưa thớt, do đó ít gây rủi ro cho người dân địa phương. Nhưng những vụ phun trào lớn có thể phun thủy tinh, đá và tro bụi cao đến 15 km lên bầu trời, đe dọa máy bay đi qua khu vực. Theo cơ quan khảo sát địa chất Hoa Kỳ, những vụ phun trào kiểu này thường xảy ra 3 đến 4 lần một năm ở Kamchatka, khiến giao thông hàng không phải điều chỉnh lại. 6 ngọn núi lửa ở phía đông bắc nước Nga hiện đang có dấu hiệu gia tăng hoạt động, trong đó có Shivelyuh. Đây là một trong những ngọn núi lửa lớn nhất và hoạt động mạnh nhất ở Kamchatka, đã phun trào ít nhất 60 lần trong 10.000 năm qua. Ngoài ra, có ít nhất 2 trận động đất, bao gồm một cơn mạnh 5,7 độ Richter nằm ở độ sâu 21 km, đã được phát hiện ngoài khơi bờ biển phía đông của bán đảo Kamchatka vào ngày 22 tháng 11. Thưa quý vị, một hệ thống đập được xây dựng để bảo vệ thành phố Venice và quảng trường Thánh Marco nổi tiếng khỏi lũ lụt đã chứng minh hiệu quả trước đợt thủy triều cao bất thường vào hôm 22 tháng 11 sau khi các trận mưa rất lớn trút xuống nước Ý. Bản tin thời tiết đã dự báo thủy triều cao tới 170 cm vào thứ Ba ngày 22 tháng 11, đạt gần mức kỷ lục. Giới chức thành phố Venice sau đó lên tiếng cảnh báo về nguy cơ xảy ra lũ lụt, khiến một khu vực rộng lớn của thành phố đầm phá này chìm sâu trong nước. Tuy nhiên, MOUSE, một hệ thống gồm 78 cửa xả lũ, đã được kích hoạt trong đêm 22 tháng 11, bảo vệ thành phố khỏi mực nước dâng cao.
Theo Reuters, người dân địa phương và một số khách du lịch đã được nhìn thấy đi xung quanh trung tâm lịch sử của thành phố, bất chấp gió mạnh và mưa lớn. Trong những năm qua, thành phố đã thường xuyên bị ảnh hưởng bởi thủy triều dâng cao. Tình trạng này là do sự kết hợp của các yếu tố bắt nguồn từ biến đổi khí hậu, bao gồm nước biển dâng, thủy triều cao bất thường và sụt lún. Được thiết kế vào năm 1984, dự án MOSE trị giá hàng tỷ euro có mục đích bảo vệ Venice khỏi thủy triều cao tới 3 mét. Nhưng trong nhiều năm, dự án đã bị cản trở bởi tham nhũng, chi phí vượt mức và sự chậm trễ kéo dài. Kế hoạch MOSE vừa là từ viết tắt của tên dự án trong tiếng Ý, vừa là ám chỉ đến nhà tiên tri MOSE trong Kinh Thánh đã đi vào hoạt động lần đầu tiên hồi tháng 10 năm 2020. Chiều cường dự kiến kéo dài sang thứ Tư và thứ Năm ngày 24 tháng 11 với mực nước triều dự báo lên đến 140 cm. Thưa quý vị, mặc dù là ứng cử viên cho chức vô địch World Cup 2022, nhưng Argentina lại gây sốc khi thất bại ở trận ra quân. Sau bất ngờ này, cổ động viên Mexico và Ba Lan đều hy vọng đội tuyển sẽ có kết quả thuận lợi để giành lợi thế ở bảng C. Theo Reuters, rất nhiều cổ động viên Mexico đã tập trung trước sân vận động Qatar 974 của Doha trước trận đấu gặp Ba Lan với trang phục sặc sỡ và những chiếc mặt nạ. Mexico chính là điều bất ngờ tại bảng C và chúng tôi phải chứng minh điều đó. Chúng tôi không thể thiếu tự tin như Argentina, chúng tôi phải thể hiện sự khác biệt. So với đông đảo người ủng hộ Mexico, cổ động viên Ba Lan có số lượng ít hơn. Adam Kaminski, một cổ động viên Ba Lan, ước tính nhóm ủng hộ Ba Lan chỉ chiếm từ 1 đến 2% số người có mặt tại sân vận động. Mặc dù vậy, khi trả lời phỏng vấn Reuters, các cổ động viên Ba Lan vẫn tự tin vào chiến thắng của đội nhà. Được biết, trước trận đấu, vài chục cổ động viên có vé đã phải xếp hàng trước trung tâm xử lý vé di động do xảy ra sự cố khi truy cập thông tin qua phần mềm chuyên dụng. Thưa quý vị, cùng với nhiều ứng cử viên vô địch khác, đội tuyển Pháp vừa ra quân với trận đấu gặp đội tuyển Úc. Mặc dù gặp khó khăn ban đầu, nhưng những chú gà trống Gaulois vẫn có khởi đầu thuận lợi. Reuters ngày 22 tháng 11 cho hay các cổ động viên Pháp đã ăn mừng cuồng nhiệt bên ngoài sân vận động Al Janoub của Qatar sau khi đội tuyển của họ bắt đầu hành trình bảo vệ chức vô địch World Cup, có chiến thắng ngược dòng đầy phong độ với tỷ số 4-1 trước đội tuyển Úc. Giữa tiếng reo hò, cổ động viên Pháp cho rằng chiến thắng vừa qua sẽ giúp đội tuyển bước vào trận đấu tiếp theo gặp Đan Mạch với sự tự tin. Thật khó khăn vì chúng tôi khởi đầu trận đấu không tốt, tuy nhiên đội tuyển đã trở lại mạnh mẽ. Tôi nghĩ tuyển Pháp sẽ tiếp tục đáp ứng kỳ vọng của người hâm mộ trong trận đấu tới. Trong khi đó, cổ động viên Úc lại tỏ ra tiếc nuối. Sau 15 phút đầu, tôi thực sự nghĩ chúng tôi có thể giành chiến thắng, nhưng chỉ tiếc là đội tuyển Pháp đã chơi quá tốt. Tin tức vừa rồi đã khép lại chương trình hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.